Cái Bè, một vùng sông nước rất là đặc trưng của miền Tây Nam Bộ. Nơi đây nằm ngay trên dòng sông Tiền và cũng là điểm giao giữa ba tỉnh Tiền Giang, Vĩnh Long và Bến Tre. Nhờ vị trí đặc biệt đó, từ rất lâu rồi, Cái Bè đã trở thành nơi giao thương, sinh sống và hình thành nhiều làng nghề truyền thống đặc trưng của miền Tây. Không khí ở Cái Bè cũng rất là đặc biệt, không ồn ào, không vội vã, mà mọi thứ dường như trôi chậm lại theo nhịp sống của sông nước. Nhưng điều mà làm Mon tò mò nhất trong chuyến đi 2 ngày 1 đêm lần này, liệu cuộc sống ở miền sông nước thật sự diễn ra như thế nào, người dân ở đây sống ra sao, và những làng nghề truyền thống ở Cái Bè có gì đặc biệt mà rất nhiều du khách khi đến với miền Tây đều muốn ghé thăm. Vậy thì bây giờ mời bà con cô bác mình đi du lịch qua màn ảnh cùng với Mon, một chuyến đi thật vui vẻ và nhiều trải nghiệm ở Cái Bè nhé. Mon bắt đầu hành trình từ 8 giờ sáng, di chuyển bằng xe nhà và chỉ mất khoảng 2 tiếng thôi là Mon đã tới Cái Bè, trước đây thuộc tỉnh Tiền Giang, và hiện tại khu vực này đã được sáp nhập thành về Đồng Tháp. Càng đi xa thành phố thì cảnh vật bắt đầu thay đổi, hai bên đường dần có nhiều cây xanh hơn, đồng ruộng hơn, không khí cũng cảm giác yên bình hơn hẳn. Không biết hành trình miền sông nước lần này sẽ có gì thú vị đây? Trong chuyến đi lần này thì Mon chọn ở lại Homestay Thùy Dương, một homestay nằm ngay giữa không gian sông nước rất là yên bình, và đây cũng sẽ là nơi mà gia đình Mon nghỉ ngơi nè, ăn uống và vui chơi nha. Và bây giờ thì hiện tại là mình cũng đã đến cái Home Thùy Dương này rồi mọi người. Bây giờ là cũng 11 giờ trưa rồi, cho nên là cũng chưa cái giờ check in lắm. Giờ mình sẽ đi. Wow, dễ thương nha. Đây là sẽ có cái welcome drink, chanh sả. Ở khuôn viên sảnh này cũng sẽ có cái nơi mà mình ngồi chờ để check in phòng, rồi sẽ nhìn ra luôn được cả cái hồ bơi luôn rồi mọi người. Wow, dễ thương quá. Ở bên phía bên đây là sẽ là những cái căn homestay, mình sẽ ở trong này, và ở phía cuối kia cũng có nữa mọi người. Còn cái trước mặt mọi người sẽ là cái gian nhà chung. Nhìn thì cũng giống như là nhà cổ, nhà Phú Hộ hồi xưa vậy đó. Thì chút xíu nữa mình sẽ quay cho cả nhà mình cùng xem nha. Gia đình Mon vừa tới hôm khoảng 5 phút thôi là chị chủ đã hỗ trợ cho check-in sớm luôn. Và không gian phòng ở đây như thế nào thì bây giờ mời bà con cô bác mình tham gia room tour cùng với Mon nha. Mình vừa tới là bên Home cũng sẽ cho mình check-in phòng luôn mọi người. Tại vì nhà mình cũng có em bé cho nên là bên Home cũng có hỗ trợ. Thì đây là một cái phòng dành cho 2 người. Ôi, trang trí đơn giản một mặt dễ thương lắm. Bên phía bên này thì cũng sẽ có cái cửa sổ. Mình thích thì mình mở ra cho nó sáng phòng. Và ở đây sẽ có một cái thanh treo quần áo. Ôi, gạch này là gạch xưa. Gạch xưa này mọi người. Và bên đây sẽ là cái nhà vệ sinh. Nhìn dịu lắm luôn á, nhìn nó chill chill lắm luôn á. Và phòng bên đây thì sẽ là phòng 2 giường nha mọi người. Thì phòng này là sẽ ở tối đa được 3 người. Ở đây mà có cái giường lớn và một cái giường đơn ở ngay đây. Thì cái không gian phòng ở đây á, là mình thấy nhỏ nhưng mà rất là ấm cúng, nhìn cũng sang lắm mọi người, nhìn cái kiểu nó vintage theo kiểu thời xưa, hồi xưa vậy đó. Thì phía bên này thì sẽ có một cái
thanh treo quần áo, có cái bàn để mình ngồi làm việc hoặc là ngồi chơi ở đây cũng được. Nhìn dễ thương ha. Đó, và cái mình thích nữa là chị chủ home sẽ trang bị cho mình cái khăn rằn và nón lá. Khi mà mình tới đây để mà chiều mình đi chơi vòng vòng thì mình cũng có thể đội để mà tránh nắng. Và bên trong này thì cũng sẽ là nhà vệ sinh. Đó, nhìn dịu lắm luôn á mọi người. Vì lần này gia đình Mon đi theo combo tour tại homestay Thùy Dương nên là sẽ bao gồm luôn cả tham quan nè, ngủ nghỉ và ăn uống 3 bữa, trưa, tối và sáng hôm sau. Nếu như mà mọi người muốn trải nghiệm giống như Mon thì Mon sẽ để thông tin liên hệ ngay trên màn hình và trong phần mô tả video nha. Bà con cô bác mình cũng có thể liên hệ trực tiếp để đặt tour tham quan cái bè theo lịch trình này. Còn nếu như anh chị cô chú mình chỉ muốn nghỉ dưỡng nhẹ nhàng thôi thì Homestay Thùy Dương cũng có cho thuê phòng riêng không bao gồm tour, mà sẽ để link đặt phòng Agoda ở phần mô tả để mọi người tham khảo thêm nha. Và từ trong phòng á, mà bước ra ngoài á, nè cái khung cảnh dễ thương ha, cái hành lang làm cũng dễ thương nữa, hành lang là giống như lợp lá và mình rất là thích cái kiểu như vậy luôn, nhìn nó mộng mơ lắm. Ở đây thì homestay này cũng sẽ trang trí cái đèn dầu như vậy nè mọi người, nhìn nó cổ xưa ha. Và từ trong phòng mình á, thì cũng có thể nhìn ra được cái view hồ bơi đó, ngay trước mặt của mọi người luôn. Và bây giờ thì mình sẽ đi qua đây để mà tham quan hết cái home này. Ở bên đây thì cũng sẽ có một cái gian nhà mà mình nhìn thấy cổ lắm, nhìn dễ thương lắm. Thì mình sẽ vô mình quay cho mọi người cùng xem, cho cả nhà mình cùng xem nha. Trước nhà thì cũng sẽ để võng ở đây luôn nè. Rồi mình sẽ đi vào bên trong mình tham quan. Wow, dễ thương ghê. Phía bên tay trái thì sẽ có cái bộ đi văn hả mọi người, mình không biết là có đọc đúng hay không, nhưng mà thường là những cái nhà ở dưới miền Tây là sẽ có cái bộ giường như vậy nằm ngồi chơi ở ngay phòng khách. Thì bên này thì sẽ có một cái dàn máy nữa và quá dễ thương luôn. Ở homestay Thùy Dương á, thì còn có decor một căn nhà ba gian kiểu cổ miền Tây nữa nè, nhìn khá là thú vị luôn đó. Kiểu nhà này ngày xưa rất là quen thuộc luôn, được chia thành 3 gian nối liền với nhau. Gian giữa sẽ là không gian sinh hoạt chính của cả gia đình, hai bên thường là đặt bàn ăn và bộ ly văn để nghỉ ngơi. Nhìn vào đây tự nhiên thấy tò mò, không biết cuộc sống miền Tây ngày trước đã diễn ra như thế nào nữa. Wow, lâu lắm rồi mình mới thấy cái bàn máy may và cái guốc gỗ dưới này. Thì cái bên bàn máy may thì cũng sẽ có một cái bàn ăn. Này là được cắm xà cừ trên cái bàn ăn này luôn rồi nè. Wow. Cái hôm mà nhìn cưng hết sức cưng luôn. Và bây giờ là mình sẽ ăn trưa ở đây luôn mọi người. Thì cái món ăn trưa ở đây là sẽ ăn lẩu mắm. Wow, mới vừa bước lên thôi là đã nghe cái mùi mắm nó thơm phức luôn. Đây là sẽ cái không gian nhà hàng ở trên tầng. Được cái ở trên đây á, là gió lùa vô ngồi ăn mát rượi à mọi người. Đó, theo nhà Mon thì ngồi đây ăn. Đó, gia đình xung vầy. Mát quá, thiệt. Trời nhìn rất là nắng. Ở ngoài rất là nắng luôn nha mọi người, nhưng mà ngồi trên đây ăn á, là gió lùa vô mát rượi à. Buổi trưa ngày hôm nay thì Home đã chuẩn bị cho gia đình Mon một món rất là đặc trưng miền Tây, đó là lẩu mắm.
Nồi lẩu được nấu từ mắm cá linh, nước dùng thì đậm đà, thơm nhẹ mùi mắm lắm. Ăn kèm với rất là nhiều rau miền Tây như là bông súng, rau nhút, cà tím, bông điên điển. Thì chỉ cần nước lẩu sôi lên thôi, mùi thơm bốc lên là đã thấy thèm rồi. Kiểu món này nhìn có vẻ dân dã, nhưng mà càng ăn thì lại càng cuốn, đậm đà đúng chất miền Tây luôn nha. Ở đây là mình sẽ có một cái dĩa rau vậy nè, hấp dẫn không? Đây là cái gì? Bông súng nè, rồi bông điên điển, với lại rau muống, rồi bắp chuối bào. Và bây giờ là mình sẽ múc cái chén lẩu mắm ở đây nha. Đây mình sẽ múc cá. Cá đâu ta? Đây. Cá bạch tuộc. Cá với mực. Em thấy giống bạch tuộc quá. Đây là mình sẽ múc cá với lại mực. Cá diêu hồng nha. Đây là người ta sẽ sử dụng cá diêu hồng, cá phi lê diêu hồng. Đây và bây giờ là Mon sẽ mời bà con cô bác mình ăn chén lẩu mắm cùng với Mon online nha. Đây thì sẽ có một cái thịt heo ba chỉ và có miếng cá phi lê diêu hồng và có cả mực nữa nè mọi người. Thì cái nước ở đây á, nước lèo ở đây á, thì sẽ hơi cái màu hơi sẫm sẫm. Màu này là màu của mắm nha mọi người. Thì Mon ăn cay cho nên là Mon sẽ bỏ một miếng ớt vào. Còn chan một xíu nước mắm nữa cho nó thơm. Rồi bây giờ mình sẽ thử nha. Cũng ok lắm mọi người. Nhâm nhấm ok lắm. Vừa ăn không có quá bị nồng với mùi mắm. Cũng sẽ có mùi mắm trong này thơm lắm. Ngon quá. Đây là thịt ba chỉ heo nè. Thịt ba chỉ heo đây ngon nha, mềm mà nó không có bị nghe có mùi heo nhiều đâu. Đây có cá dưa hồng. Hơi bọc. Nó cái thịt nó béo ngon lắm. Nên heo thành phố này nè. Dạ. Dạ. Cái mỡ của Phúc. Cái thịt nó săn, cái mỡ nó cũng săn chứ không phải là bị bở khó ăn đâu. Này là một con tôm chà bá luôn. Và cái mắm ở đây á, mọi người là người ta sẽ nấu với lại mắm cá linh. Thì trước khi mà mình đến hôm á, thì chị chủ cũng sẽ nhắn cho mình là mình có ăn được cái lẩu mắm không. Nếu như mà mình không ăn được lẩu mắm thì ở hôm này sẽ nấu những cái món khác cho mình ăn. Cho nên là khi mà đến hôm á, mọi người cũng có thể trao đổi trực tiếp với lại chị chủ và mình ăn được cái gì thì họ cũng sẽ nấu cho mình nha. Sang vòng coi. Sau khi mà mình ăn uống nghỉ trưa xong rồi á mọi người, thì bây giờ là mình sẽ đi ra mình đi tour cái bè. Thì hôm sẽ có một người làm hướng dẫn viên và mình sẽ đi trên cái xe mà 6 chỗ này. Hôm sẽ chở mình ra chỗ cái cảng tàu để mà mình đi thuyền nha. Và bây giờ thì mình cũng đã đến cái bến tàu rồi mọi người. Đây sẽ là bến tàu Cái Bè nha. Đó, và bây giờ là mình sẽ đi ra ngoài đây. Mình sẽ đi lên cái tàu của mình để mà đi tham quan về những cái cuộc sống của người dân nơi đây. Thì Mon sẽ quay và cho mọi người cùng xem cái chuyến du lịch ngày hôm nay của Mon như thế nào nha.
Và bây giờ là nhà mình sẽ lên tàu thì bắt buộc là phải bận áo phao hết luôn nha. Đây có em bé nhà mình đi nữa. Cô muốn mặc hả? Ồ, cô muốn mặc cơ. Đi không? Và bây giờ mình bắt đầu hành trình đi tham quan các làng nghề và khám phá cuộc sống của người dân ở Cái Bè thôi nào. Mời bà con cô bác cùng đi với Mon nha. Hiện tại thì Mon đang đi thuyền trên sông Tiền và phía trước mặt là nhà thờ giáo xứ Cái Bè, một nhà thờ được xây vào thời Pháp, đến nay là đã khoảng hơn 100 năm rồi và cũng là một trong những nhà thờ cổ nhất ở khu vực này. Công trình mang kiến trúc cổ kiểu Roman phương Tây với tháp chuông cao khá là nổi bật luôn. Đứng giữa khung cảnh sông nước miền Tây thì thấy nhà thờ này cũng khá là đặc biệt luôn đó nha. Sau khoảng 5-10 phút đi thuyền thì điểm tiếp theo Mon đến đó là một cơ sở làm kẹo dừa truyền thống ở Cái Bè. Đây là sẽ bán những cái đồ mà thủ công làm về cháo dừa nè mọi người. Có đồ múc cơm nè, nĩa rồi cây giã và đũa nữa. Có bật cái đó lên đi. Đi qua thử kẹo dừa cacao. Kẹo dừa này người ta làm này gồm mạch nha. Mạch nha là nước cốt dừa. Đó, ta sẽ xoay chung như vậy tới một cái mức độ nào xong rồi người ta mới đổ ra, nó đặt lại á, người ta mới đổ ra ra cái khuôn, chảy ra khuôn cái ta mới cắt từng miếng. Là cái này là bào ra mấy cái sợi dừa. Sợi dừa bào ra xong rồi ta mới dắt nước cốt. Nước cốt người ta trộn với mạch nha. Nghề làm kẹo dừa ở đây đã có từ rất lâu đời rồi. Kẹo được nấu thủ công từ nước cốt dừa tươi kết hợp với mạch nha, rồi nấu liên tục trên bếp lửa lớn cho đến khi hỗn hợp sánh lại. Cô thử. Sau khi mà mình trộn những cái hỗn hợp về làm kẹo dừa, ở đây sẽ đổ ra khuôn. Dạ đúng rồi, ta đổ ra khuôn cái ta lấy cái này tráng cho nó ra. Dạ. Chút thử. Rồi sau đó là mình sẽ kẹo dừa cacao cắt bằng cái này. Đúng, cắt miếng ra xong người ta sẽ vô đóng gói. Dạ, là cái này là đã thành phẩm luôn. Đúng rồi. Sau đó, phần kẹo nóng sẽ được đổ ra khuôn, cán mỏng, rồi cắt thành từng thanh nhỏ. Cuối cùng là gói lại bằng lớp bánh tráng mỏng bên ngoài nữa. Mà nếu mình hiểu về nguyên lý của nó như vậy thì là ăn kẹo dừa cũng đâu có gọi là xấu đâu. Dạ đúng rồi. Nhưng mà tự nhiên bây giờ bị mai một không phải kẹo dừa. Mà ăn kẹo dừa này mình sẽ cảm thấy nó sẽ không có ngọt. Cái kẹo khác. Cái kẹo khác thì người ta không ngọt. Còn kẹo này nó ngọt. Bởi lên xứ dừa Bến Tre nè, từ cái gốc nè, tới cái trái nè, cái nước nè. Nếu như vậy thì nó đâu có liên quan gì tới dừa. Ở Bến Tre cốt dừa. Nước cốt dừa, dạ. Dừa mình bào ra xong rồi mới dắt nước. Xác dừa bán được nè, vỏ dừa bán được nè. Rồi chị quấn cái này nhanh ghê. Này là kẹo dừa là nó có một cacao. cái lớp bánh tráng ở trong. Mấy cái này phải không? Dạ. Cái này là đây từ dừa khô. Dừa khô người ta sẽ lột ra. Dạ. Lột ra nó sẽ thành như vậy nè. Dạ. Cái xong ta mới bào ở đây. Dạ. Bào thử không? Dạ thử. Em bào thử cho coi ha. Dạ. Đó, hồi xưa là người ta ngồi ở đây phải không? Để em ngồi đại nha. Dạ. Đây người ta bào như vậy nè. Là mình cũng phải biết cách bào chứ. Đúng rồi. Đây là cái cơm dừa này mọi người, là bào từ trái dừa này ra luôn. Cơm dừa ra người ta bỏ vô cái bao này cái xong ta ép lấy nước cốt. Ép nước cốt ra. Và bây giờ thì mình sẽ đi ra sau này để coi nấu cơm nha. Làm em ơi kẹo cơm nữa nè.
cớm. Dạ nổ cớm. Ở trong đây là sẽ có cát. Cái này là cát xây dựng. Cát xây dựng. Dạ. Đúng rồi. Là nó đen là tại vì mình Đúng, mình ngày nào mình cũng làm vậy đó thì cát nó sẽ từ nó đen, nóng lên nó đen. Dạ. Là cái này mình đốt lửa là bằng mấy cái hạt Đúng dạ rồi, thóc. bằng cái vỏ này cho nó Dạ, cho nó cái giữ cái độ lửa, độ nóng á. Dạ. Người ta sẽ điều khiển được cái độ lửa. Nói cô Phước giống gốc miền Tây em vừa nói là biết trấu còn ngày Dạ. giỏi. Giỏi gì? Ủa, đợi xíu nha, để cho mọi người vô hết. Đó. Nổ từ cái này, nổ từ cái hạt nếp này ra. Là nổ từ cái hạt này ra. Đúng rồi. Hạt nếp này ra. Đúng rồi. Rồi xong ta mới trộn với đường với mạch nha. Dạ. Rồi mình để mới ép khuôn rồi mới cắt ra từ. Ổ này, nếp này là không có chà vỏ ra luôn. Dạ không, nó cứ vậy luôn nè cô, rồi cứ bỏ vô đây thì nó nổ lên. Wow. Kẹo cớm ở đây được làm từ hạt nếp, đem rang trực tiếp trên chảo nóng cho hạt nếp nổ bung ra nè. Cớm này là lát nó nổ. Còn nó nổ cái kia. Cái này mình nổi giống bắp rang bơ quá hả? Và sau khi rang xong thì cớm sẽ được sàng lại 2 lần để tách vỏ trấu và chọn ra những hạt nở đều. Sau đó sẽ đi qua đây sàng thêm một lần nữa. Hai là rớt cái trấu xuống nè. Sàng thêm một lần nữa để cái rớt cái trấu nè. rớt cái vỏ ra. Rớt cái vỏ trấu ra nè. Trời, nó công phu quá ha. Nhưng mình có thể thử cho anh chị. Lúa gì? Ô cái mùi Dạ, cũng nếp. thơm quá trời luôn. Nhưng mà trên đây là cái vỏ trấu nó còn. Phần cớm này sau đó sẽ được trộn với đường nấu và mạch nha. Khi hỗn hợp còn nóng thì người thợ sẽ nhanh tay trộn đều, rồi ép vào khuôn gỗ, cắt thành từng thanh nhỏ để vừa ăn. Xoài sàng á hả? Nước cốt dừa, đường với mạch nha. Ta sẽ trộn chung lại. Cái này là cớm gì? Cớm này là cớm ngọt, À cớm ngọt. cớm đậu phộng. Đây là sẽ ra cái thành phẩm mà ép vào khuôn rồi mọi người. Còn đây là cớm mì. Cớm mì là sao? Cớm mì là cái cọng mì, cái cọng mì á người ta chiên lên á. Cho Rồi nó người ta giòn hơn. Đúng rồi, nó cũng trộn chung với những gia vị đó. Dạ. Rồi con nào đi. Ôi trời ơi. Xích tới một chút, con xích tới một chút. Nạo coi. Hai tay nạo. Sáng gì khách đỡ không? Trời ơi, giỏi quá. Rồi giống miền Tây rồi đó. Ai mà làm gì là nó làm rồi. Muốn làm gì là nó làm. Và cái địa điểm kế tiếp là mình sẽ đi đến điểm uống trà mật ong. Thì ở trong đây là mình sẽ tham quan được cách nuôi ong này, và mình sẽ được uống trà mật ong ở trong này nữa nha. Và bây giờ là mình sẽ vô cái địa điểm này thôi. Dạ này nè, ong nuôi. Đây là mấy cái thùng để mà nuôi ong ở bên trong. Cho nó coi cách nè. Nuôi nhưng mà nó tự đi lấy mật xong nó quay về. À Dạ. hay. Nó tự làm tổ. Nhìn gì hết sao? Chích à? Nó cũng chích mà đừng có chọc phá nữa. Cái này là mình dựng trong một cái tổ như vậy là mình sẽ có một con ong chúa. Đúng rồi, một hồi có ông chúa. Khi đến đây thì Mon sẽ được ghé tham quan nuôi ong lấy mật của người dân Cái Bè. Những thùng ong được đặt trước hiên nhà để ong tự nhiên đi hút mật từ hoa và các loại cây ăn trái trong vườn.
Người nuôi ong ở đây chủ yếu chăm sóc đàn ong nè, kiểm tra cầu ong và theo dõi lượng mật theo từng mùa hoa. Khi mà mật đầy á, thì họ sẽ nhẹ nhàng lấy từng cái cầu ong ra, quay ly tâm để tách mật và rồi lọc lại trước khi cho vào chai. Ở đây là mình sẽ có cái bảng là cách lấy sữa ong chúa tham khảo. Ở đây họ cũng sẽ để những cái hình ảnh minh họa để cho mình có thể hình dung được những cái cách làm để mà lấy sữa ong chúa nha. Ở trong đây là anh cũng đã bỏ mật ong vào rồi, xong sau đó là sẽ bỏ một chút xíu tắc để mà cho dậy lên cái mùi thơm của mật ong nha mọi người. Cái này gì? Cái muỗng Ở nhà thì đó rồi. Giờ là mình sẽ khuấy cái trà mật ong lên, mùi thơm lắm nha. Khi mà đến đây thì Mon còn được nghe về quá trình lấy sữa ong chúa. Đây là chất dinh dưỡng đặc biệt do ông thợ tiết ra dùng để nuôi ong chúa và ấu trùng ong non. Nhưng mà ban đầu khi mà Mon chưa có nghe giải thích thì trong đầu Mon cứ nghĩ là sữa ong chúa là do ong chúa tiết ra. Nhưng mà sự thật là ong chúa chỉ là người được ăn thôi. Còn phần sữa này thì lại do ông thợ tạo ra để nuôi ong chúa từ nhỏ. Cho nên là khi mà nghe được cái câu chuyện này, nghe được cái quá trình này thì Mon thấy cũng khá là thú vị và bất ngờ. Ở đây có cây mận, ở đây có cây mận sung xê ghê mọi người. Đều đi anh. Quá trời luôn, đỏ ao luôn. Ở đây có cây cóc mọc chum luôn á. Vẽ cho mọi người Đây là anh huấn luyện viên là đang hái vài trái. Cậu biết mà. ta cho đủ chó trời ơi. Vô nè. Đây cô. Giờ chấm muối. Ủa rớt rồi. Dạ đây Đi cái giấc này thì hơi nắng xíu, nắng quá. Giờ là mình sẽ lên tàu lại để đi đến cái địa điểm tiếp theo này mọi người. Rồi nha, từ từ đi nha. Rồi bước từ từ nha. Đúng rồi, bước lên. Nắng quá. Rồi. Ngồi trên thuyền, nhìn hai bên là nhà dân ven sông, cuộc sống miền sông nước hiện ra rất là gần luôn. Có nhà dựng sát mép nước, có ghe xuồng neo ngay trước cửa nhà. Mọi sinh hoạt dường như gắn liền với con sông. Thuyền thì trôi chậm, không khí cũng yên bình hơn hẳn. Tự nhiên thấy cuộc sống ở miền Tây này nhẹ nhàng và giản dị lắm luôn nha. Khi mà ngồi lên cái thuyền này nè là mát lắm, gió thổi mát. Nhưng mà lúc mà mình đi bộ xuống dưới thì trời nắng nóng lắm mọi người. Mà ngồi thuyền vậy nè, mát rồi à. Nước sông lên rồi gió quá trời luôn nè mọi người. Đâu có ngủ đâu hả? Gió này hiu ngủ là đã luôn á. Mà cái xà lan này lớn ghê luôn á mọi người. Xà lan này là có nhà ở trên đó luôn, rồi họ chở hàng ở trên đó đó nè. Điểm tiếp theo thì Mon sẽ ghé đến xem nghề đan giỏ thủ công từ lục bình, một nghề quen thuộc của người dân miền Tây luôn nha. Ở đây là người ta sẽ phơi cái cuốn lá lục bình này mọi người. Ta sẽ phơi khô ngay đây. Lục bình ta phơi khô cái ta làm vỏ làm đâu. Dạ. Đây, người ta phơi dài ra đó luôn. Đây mà cái răng ở đâu?
Sợ mình thấy không tới thôi. Trời ơi, cây mai này mọc bông hoài ha. Nó không rụng luôn trời. Hả? Mai không rụng vô bông luôn. Mình ghé đến nhà nghệ nhân đang giỏ bằng lục bình. Bên trong thì có rất nhiều sản phẩm đa dạng luôn, từ giỏ sách nè, rổ, khay cho đến túi, hộp trang trí, tất cả là đều được đan bằng thủ công từ lục bình phơi khô. Đó, chị ngồi, chị nghệ nhân đan giỏ lục bình. À, là mình phải bóp ra cho nó ra hết cái hơi. Xài ơi, con coi đan giỏ. Dạ. Cho sao vuốt cho xài lên. Thường là Tây nó qua đây nó thủ công mỹ nghệ, nó thích đó cô. Và chị nghệ nhân ở đây cũng có chia sẻ là lục bình sau khi mà hái về thì sẽ được phơi khô khoảng 7 đến 10 ngày trong điều kiện nắng đẹp để sợi lục bình có thể dai nè và giữ được màu vàng tự nhiên. Và sau đó thì lục bình sẽ được ướt sợi rồi đan hoàn toàn bằng thủ công, như là mình sẽ đan thành cái giỏ, cái túi hoặc là nhiều đồ dùng khác nữa. Không biết vô bạc nào. Nhưng mà nói chung là cái cây lục bình này là có công dụng mình xài hết á, mình không có bỏ gì bỏ vô. Đúng rồi đó. Ví dụ như cái lá nó không cái mùi nước sữa với mùi xài á, mình sẽ bán cho mình lái mình mua cái đó mình gói đi Sài Gòn có đồ xốp ở trong đó chú. Nông một shop. Đúng rồi. Nó không phải dập cái cây, mình không có cần phải dùng ống hút xốp gì hết. Đây là cái cuốn lục bình nè, là mới vừa phơi khô còn tươi lắm mọi người. Thì thường á, là lục bình là sẽ phơi tầm khoảng 7 đến 10 ngày. Nếu mà nắng đẹp lên á, thì phơi cũng là 7 ngày nha mọi người. Hồi nãy các chị đó cũng có chia sẻ. Và khi phơi xong rồi thì sẽ có cái màu ngã vàng giống như vậy nè. Đây sẽ là cái sợi lục bình đã phơi khô rồi. Lúc mà phơi khô như vậy rồi á là giòn nha. Nhưng mà nếu mà mình muốn thắt giỏ, thắt này kia thì mình cũng phải nhúng sơ qua nước á, thì cái lục bình này nó mới dai được. Lúc mà nó mới nở là nó sẽ màu trắng và màu hồng. À, Nó già là nó sẽ là màu đỏ đó. dạ. Cái cây này cây sữa quân tử. Sớm nở tối tàn. Nhưng mà qua sáng thì nó không có đỏ đậm, mà chiều nắng thì nó đậm lắm luôn á. Hay vậy? Dạ. Tử quân tử coi như là nó chết quân tử mà. Ơi. Bởi sáng nó có mùi, với tối nó có mùi, chứ ban ngày trưa vậy đâu có cái mùi nào đâu. À, luôn là cây này có mùi luôn á hả? Có mùi, sáng với tối, chiều tối nó mới có mùi, còn bây giờ nó đâu có mùi thơm mùi gì đâu. Dạ. Về mình trồng luôn. À, có hạt giống. Cái này mình nấu trà. Tối Dạ. nay mình sẽ về thưởng thức Uống món trà. trà đậu biếc. Ở dọc đường này mọi người là có cây hoa đậu biếc. Xong rồi cái cũng có sinh vòng vòng á, là hái được thì mới hái nha. Là nhà mình hái một nón vậy luôn nè. Rồi tính toán dự định là tối nay là sẽ uống trà hoa đậu biếc. Là có lấy giống về để mà trồng thử coi như thế nào. Sau khi tham quan cái điểm mà làm về lục bình rồi đó mọi người, thì bây giờ là mình sẽ vô cái nhánh sông nhỏ này, một cái con rạch nhỏ này, là mình sẽ đi một cái vỏ lãi, cái xuồng ba lá để mình đi vào bên trong nữa nha. Thì không có cho. Cô lấy đò vừa sang bến Tình, nơi xứ là Long. Đó là bây giờ là mình sẽ chuyển qua đi một cái xuồng pha lá như thế này để vào trong những cái rạch nhỏ nha. Đó, nó này đây. Chị. Vô Bến Tre.
Bây giờ ở Việt Nam á, đi đâu á, thì cũng thấy phát triển và khá là hiện đại rồi. Quán xá đẹp nè, điểm check-in mới nè, dịch vụ thì cũng tốt nữa, đầy đủ nữa. Nhưng mà riêng chuyến đi này thì Mon lại không tìm những thứ nó quá hiện đại, mà Mon muốn trải nghiệm một cái điều gì đó gần gũi hơn nè, mộc mạc hơn và mang đậm cái nét văn hóa đặc trưng của miền Tây mình luôn. Vì đôi khi á, không phải những nơi hoành tráng mà chính vì những cái điều đơn giản, giản dị thì lại khiến cái chuyến đi của Mon trở nên thú vị hơn và đáng nhớ hơn rất nhiều nha. Và bây giờ là cái chị lái xuồng mọi người, là vô cái khúc này là lục bình rất là nhiều luôn, cho nên là chị bắt đầu nổ máy rồi. Xong rồi chạy nhanh hơn chút xíu, thấy cái cảm giác cũng vui ha, cảm giác thú vị lắm mọi người ơi. Đó, cái xuồng ba lá này nổ máy kêu bạch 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 bạch, cái tiếng nghe vui ghê luôn. Ôi, dính cây quá trời. Đó, ở bên khúc bên trong nữa nè, lục bình nó dướng quá trời nhiều luôn. Đây mọi người, lục bình trôi xong, trôi vô trong cái rạch nhỏ này, là giờ ghe thuyền này kia đi cũng hơi khó, là giờ là phải nổ máy rồi lấy cái cây dập á, kéo nó qua chút xíu để mình có thể đi qua được nha. Đây, rồi mình sẽ lấy cái cây dập mà kéo qua. Nặng lắm. Mình phải lấy cây với lại lấy cây dầm để kéo qua để khỏi vướng vào cái thuyền á, cái xuồng chứ. Ở dưới này thì sẽ gọi là cái xuồng ba lá. Đó, dừng qua cái ghe này luôn. Sau khi mà vượt ngàn chông gai với lại lục bình thì bây giờ tới đây thì cũng đã đỡ rất là nhiều rồi mọi người. Gian nan ghê luôn. Ở đằng kia có hai anh em đang tắm xong mà nhìn thấy cưng quá ha. Nhìn thấy bình yên ghê luôn á. Đó. Cái ông nhỏ nhưng bận áo phao, ông lớn không có bận áo phao. Địa điểm tiếp theo, gia đình Mon sẽ dừng chân tại Cù Lao Tân Phong, ghé nhà vườn Năm Om để nghỉ chân. Thì tại đây á, Mon sẽ được thưởng thức ăn trái cây miệt vườn theo mùa và nghe đờn ca tài tử, một nét văn hóa đặc trưng của người miền Tây luôn. Đây là mình sẽ được nghe đờn ca tài tử ngay đây luôn nè. Này chị bán hay là chị Ở trong tour có. ở trong tour có hả? Trong tour thì tôi ăn chân bán luôn ăn. Một người một dĩa hả chị? Đã gì? Ở cái nhà này thì khỏe rồi. Đây khi mà mình tới á, là họ sẽ phát cho mình cái dĩa để mà mình ăn trái cây này, mát rượi à mọi người. Dạ. Nhà cũng mát mẻ nữa. Phút đâu. Ngồi nghỉ chân ở đây thì nhà Mon còn được nghe đờn ca tài tử, một nét văn hóa rất là đặc trưng của người miền Tây. Mấy cô chú ở đây chơi đàn rồi ca luôn tại chỗ. Sân khấu thì không quá cầu kỳ, chỉ cần vài cây đàn như là đàn kim, đàn tranh là đủ. Nghe thì nhẹ nhàng chậm rãi nhưng mà lại rất cuốn nha. Ngồi giữa cái vườn trái cây, ăn trái cây mà lại có nhạc sống như vậy, cảm giác rất là chill luôn. Dạ vâng, lần đó đầu tiên Thanh Hà thân mật gọi điện ca tự tử xin kính chào quý khách ạ. Hello, xin chào, dạ xin chào. Bài hát đầu tiên Thanh Hà hát tặng khách nghe bài hát chào mừng khách đến Tân Phong ạ. Tình thân quan đó về thăm Phong 22 ngày thêm rộn ràng. Phố xa đông vui ngàn hoa. Cô Lai Đò ơi! Đờn ca tài tử
là một loại hình âm nhạc truyền thống của Nam Bộ. Thì loại hình này được xuất hiện từ cuối thế kỷ 19, bắt nguồn từ nhạc lễ cung đình Huế, rồi hòa với dân ca miền Nam nên là nghe rất là mộc mạc và gần gũi luôn. Wow, ở đây có một cái dàn bầu mọi người. Cái dàn bầu nhìn cưng không? Đã ghê hồn đã chưa? Thế nào cái đấy bự. Đẹp quá trời luôn. Ui, nhìn cái dàn bầu đã ghê chưa kìa. Đây là cả nhà. Tham quan một vòng Cá Bè rồi và bây giờ thì gia đình Mon sẽ quay về lại home, tắm rửa nghỉ ngơi một chút, rồi buổi tối thì cả nhà Mon sẽ ăn tối luôn tại đây luôn nha. Sau khi đi chơi về thì Home cũng đang set up bàn để mà mình ăn tối ở ngay ngoài sân này luôn nè. Và bây giờ thì mình sẽ đi vào phòng tắm rửa và nghỉ ngơi, và hẹn gặp lại mọi người một chút xíu nữa nha. Sau khi mà tắm rửa nghỉ ngơi xong rồi thì trời cũng đã dần dần tối rồi mọi người. Và đây là cái khung cảnh giờ chiều giờ tối ở homestay nha. Đây là đang nướng đồ barbecue, sườn với lại gà. Cái này sườn chấm gà. Dạ. Buổi tối ở home, không gian trở nên khá là thơ mộng, đèn vàng bật lên nhìn rất chill dưới miền sông nước. Anh nhân viên ở home cũng đang chuẩn bị sẵn thịt nướng barbecue cho khách nữa nè. Ngồi ngoài trời á, vừa ăn barbecue vừa tận hưởng không khí yên tĩnh, cảm giác rất là thư giãn luôn. Tối nay mình có gà với thịt heo, còn gì? Gà, thịt heo, tôm càng xanh hấp, Dạ. cơm chiên, cá lóc nướng. Đi Buổi tối á, thì Home sẽ set up để mình ăn tối ở đây. Thì ở đây cũng sẽ có những cái trái cây này, như là bưởi, ổi, mít ha. Rồi cũng sẽ có những cái gia vị cho mình. Rồi đó, anh đó thì đang nướng thịt ở đây mà ngồi giữa cái view hồ bơi nè, rồi trước cái nhà cổ, thấy không gian dễ thương ha. Đồ ăn ở home theo khẩu vị của nhà Mon thì khá ngon, nêm nếm đậm vị dễ ăn nè. Còn món salad dầu giấm thì cũng rất là ổn luôn, vị chua chua ngọt ngọt vừa miệng, mà rau thì vẫn giữ được độ giòn và tươi. Thịt nướng ở đây được nướng vừa chín tới nên là không có bị khô, bên trong vẫn còn mọng nước, ăn lúc còn nóng thì rất là ngon luôn nha. Cánh gà thơm lắm luôn. Vừa tới. Thịt nướng ở đây là sẽ là thịt sườn nướng nè, hoặc là ba rạch nướng, và có cả gà nướng nữa. Thì cái miếng này là cái miếng sườn nướng là người cắt nhỏ ra nè, rồi lắm nướng nó đã lắm luôn á. Mà ở đây á là cái thịt nướng nó thơm lắm nha mọi người. Ướp rất là ngon nha, và rất là thấm vô cả bên trong phía bên này luôn nè mọi người. Ngon lắm luôn á. Món tôm càng xanh hấp nước dừa cũng rất là đáng thử luôn. Tôm được hấp cùng với nước dừa nên là thịt tôm ngọt tự nhiên, thơm nhẹ mùi dừa nữa. Tôm vừa chín tới, thịt chắc, không có bị bở, mà chấm với muối tiêu chanh là ăn hết ý luôn. Dạ. Đi chơi gia đình em có động lực luôn á. bẻ cái gâu. Thì muốn
Đấy, coi có đầu tôm nè mọi người. Con ăn cái này cô. Đây là cái đầu tôm, gạch cũng khá là nhiều ha. Đây, tôm càng thì mình lột xong rồi nè. Nuôi hay là tôm đồng? Tôm này là tôm sông. Tôm sông không? Dạ. Đi, chỗ đó trò chơi nít là tắm rửa này kia nọ vui lắm. Những món ăn ở đây nhà Mon thấy không chơi vào đâu được, không gian thì lại yên tĩnh, cả gia đình ngồi quây quần bên nhau rất là ấm cúng luôn. Và bữa tối này thì cũng đã bao gồm sẵn trong tour rồi nha, nên là mọi người khi mà tới đây á, là chỉ việc tận hưởng mà thôi. Chào buổi sáng bà con cô bác nha. Thì bây giờ là Mon sẽ đi lên đây ăn sáng, homestay sẽ nấu cho mình ăn bánh canh và hủ tiếu. Nhà Mon ăn đã chuẩn bị sẵn ăn ở đây không? Wow, sáng sớm thì ở đây họ cũng sẽ cho mình ăn cái ua nè, và uống nước cam, uống trà mật ong. Em đi. Mình nha mọi người. Nước cán đó kìa. Đồ ăn sáng ở đây thì cũng đã bao gồm luôn trong tour rồi. Sáng ra thì mình ăn hủ tiếu, nước dùng thanh nhẹ, nêm nếm khá là vừa miệng luôn. Ăn buổi sáng rất là hợp. Ngồi ăn sáng trong không gian yên bình ở hôm, cảm giác bắt đầu ngày mới, dễ chịu lắm luôn nè. Ăn sáng xong thì hành trình khám phá cái bè của nhà Mon cũng khép lại tại đây. Một chuyến đi ngắn thôi nhưng được trải nghiệm khá là nhiều điều thú vị. Từ đi thuyền trên sông, tham quan làng nghề, đến ăn uống và nghỉ ngơi giữa không gian miền Tây yên bình này. Nếu như mà mọi người cũng đang tìm một nơi mà gần Sài Gòn để đổi gió nhẹ nhàng vào cuối tuần thì cái bè cũng là một lựa chọn khá là đáng thử nha. Và bà con cô bác mình thấy video này hay, hữu ích, đừng quên like để ủng hộ cho Mon và đăng ký kênh Moni TV để theo dõi thêm nhiều hành trình tiếp theo nha. Mon sẽ còn quay lại với nhiều chuyến đi thú vị hơn nữa, và biết đâu điểm tiếp theo sẽ là nơi mọi người đang muốn khám phá đó.